Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn một ứng dụng rất hay trên smartphone, đó là Google Dịch. Google Dịch có trên cửa hàng CH Play đối với hệ điều hành Android và có trên Apple Store đối với hệ điều hành iOS. Để cài đặt ứng dụng Google Dịch, các bạn vào CH Play, các bạn đánh chữ Google thì nó sẽ ra cái Google Dịch và chúng ta click vào Google Dịch để cài đặt. Ở đây do tôi đã cài đặt rồi cho nên nó hiện cái hộp thoại như thế này. Sau khi chúng ta cài đặt rồi thì nó có một cái biểu tượng ở trên màn hình của chúng ta. Đây là Google Dịch. Bây giờ chúng ta sẽ mở Google Dịch này lên để xem coi nó có những cái tính năng thú vị như thế nào. Đây, trong cái Google Dịch này, cái bên trái là cái tiếng chúng ta cần dịch và bên phải là cái tiếng mà chúng ta muốn dịch ra. Nó có rất nhiều ngôn ngữ, chúng ta có thể dịch từ ngôn ngữ này sang ngôn ngữ khác bất kỳ. Ở trong Google Dịch này chúng ta thấy có biểu tượng máy ảnh, thì cái máy ảnh này nó có chức năng là dịch trực tiếp trên bất kỳ một cái văn bản hay là một cái menu nào đó. Ví dụ tôi có một cái văn bản, tôi muốn dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh thì tôi click vào cái máy ảnh này và tôi đưa trực tiếp vào cái ảnh đó. Đây chúng ta thấy nó dịch trực tiếp từ tiếng Việt sang tiếng Anh, rất là hay. Đây là một tính năng rất thú vị. Đây, bạn thấy nó dịch trực tiếp rất là hay. Và chúng ta có thể dịch từ bất kỳ một ngôn ngữ nào sang một ngôn ngữ khác rất là dễ dàng qua cái quét và của cái máy ảnh này. Tuy nhiên có một tính năng cũng rất hay, đó là cuộc trò chuyện. Tính năng này rất hay khi chúng ta đi du lịch ở bất kỳ một nước nào đó mà chúng ta không hiểu ngôn ngữ nước đó, thì chúng ta có thể dịch từ tiếng Việt sang cái tiếng nước đó để giao tiếp với cái người nước đó. Ví dụ ở đây tôi sử dụng tiếng Việt dịch sang tiếng Anh để nói chuyện với một người nước Anh. Tôi click vào cuộc trò chuyện. Tôi click vào Clip in. Bạn tên là gì? Chúng ta phải click vào cái micro. Tên của bạn là gì? What's your name? Bạn đến từ đâu? Where are you from? Làm ơn chỉ đường tôi đi đến chợ. Please show me the way to the market. Chúng ta thấy rất là hay. Chúng ta có thể giao tiếp với một người, ví dụ cái người nước Anh đó, họ hỏi chúng ta What time is it? Mấy giờ rồi? Bây giờ là 11 giờ 22 phút. The time now is 11:22. Các bạn thấy rất là thú vị. Và chúng ta có thể dịch từ bất kỳ một ngôn ngữ nào sang một ngôn ngữ khác, ngôn ngữ này sang ngôn ngữ khác, rất là hay. Tuy nhiên cái chụp hình ảnh, dịch từ hình ảnh và dịch từ tiếng nói chỉ thực hiện khi chúng ta có kết nối mạng, tức là chúng ta sử dụng mạng Wi-Fi hoặc chúng ta sử dụng mạng 4G. Tuy nhiên nếu không có mạng thì chúng ta vẫn có thể nhập được bằng tay và chúng ta dịch, nó dịch trực tiếp cho chúng ta. Tuy nhiên để làm được điều đó thì các bạn phải tải về đây. Ví dụ như ở đây là nó có cái dấu mũi tên nè, tiếng Việt thì tải về rồi nè, nhưng mà mấy cái tiếng kia chưa tải. Thì chúng ta muốn sử dụng được offline, ngoại tuyến, thì chúng ta phải tải các ngôn ngữ này về đó. Tuy nhiên khi tải về thì chúng ta không nói bằng dịch bằng
bằng giọng nói được, mà chúng ta chỉ dịch bằng cách đánh chữ vào. Đây cũng là một cái rất là hay khi mà không có mạng. Thì đây là một cái ứng dụng mà tôi thấy rằng rất tốt. Nó có thể giúp chúng ta học tập, nó giúp chúng ta giao tiếp, nhất là việc đi du lịch ở các nước ngoài một cách dễ dàng và thuận lợi, mà chúng ta không phải sợ sệt cái gì cả. Đó là cái ứng dụng rất thú vị mà tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn thành công. Xin trân trọng cảm ơn và kính chào.